xin chào tất cả các bạn đã đến với video này. Video hôm nay mình sẽ làm slime nha. Slime, đây là slime sẵn của mình để lâu lắm rồi nè. Nó cũng không có dẻo cho lắm đâu, mà cái này để lâu rồi nên nó không có dẻo nha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu tay vô làm nha. Dụng cụ cần có đồ đựng, đồ khuấy, hồ và dung dịch rửa miệng nha. Ở đây thì mình sẽ lấy thêm màu nha, các bạn cho mình chút. Đây là lợm màu. Ở đây mình cũng có trộn một ít dung dịch rửa miệng đó. Rồi nha, bây giờ chúng ta bắt đầu làm á. Chúng ta sẽ cho hồ vào. Mình chỉ lấy ít thôi. Đó. Rồi chúng ta sẽ cho màu vô. Đó. Một ít rồi cho nó có màu gì nè. Đặc luôn rồi nè. Vậy màu này thì có trộn dung dịch rửa miệng với lại màu á, nên nó đặc lại luôn. Chúng ta sẽ cho thêm dung dịch rửa miệng vào nha, để cho nó có màu trong suốt tự nhiên á, nó đẹp. Hết chính tay nè. Đó, slime của chúng ta đã thành công rồi nè. Đây, slime của chúng ta đây. Cực kỳ đẹp luôn, có một màu rất là đẹp luôn. Dẻo nè. Dung dịch rửa miệng này thì chỉ có ở nhà thuốc á, hoặc là các bạn á, mua borax ở kênh Bé Út Chibi á, một bịch chỉ có 5 cao thôi, mà còn giao hàng tận nơi nữa nên rất là dễ. Còn cái này thì mình đã mua lâu rồi nè. Đây rồi nè, xem nha. Đây là 2 cục slime nha. Cục slime này là cục slime cũ nè, cực kỳ dài luôn. Quay lại đây. Dài lắm luôn á. Còn đây thì chỉ cục nhỏ ra, chắc là nó ngắn à. Đất rồi. Rồi, tạm biệt các bạn nha. Nếu các bạn nào thích hãy like và comment nha. Và đừng quên nhớ đăng ký đó. Bye bye.